Xin chào các bạn, hôm nay tôi sẽ hướng dẫn tiếp phần thiết kế của 3D trên ArcCam 2012, phần các công cụ mà dựng chi tiết hoa văn, những cái họa tiết để chúng ta lập trình gia công. Tôi sẽ vẽ một cái mẫu để tôi hướng dẫn cho các bạn. Rồi, đầu tiên ta sẽ dựng cái khung ngoài trước. Thì trước khi mà dựng cái phần mà 2D sang phần 3D thì các bạn sẽ mở phần Shaper Editor, hoặc các bạn click chuột thẳng để chuột vào cái line màu đỏ này. Cái line màu đỏ chúng ta click chuột vào hai cái, chúng ta chọn cái phần chúng ta muốn. Mình cho nó nổi lên thì cái phần ADD này là cái phần mà nó sẽ giúp hình. Tiếp theo chúng ta sẽ cho cái hình relief này lên, cha để mình chọn. Bây giờ chúng ta không có sử dụng cái ADD nữa, tại vì nếu sử dụng ADD thì nó sẽ đè lên cái phần mặt trên này, và chúng ta muốn nó là dựng từ cái mặt dưới đi lên. Đó, tôi sẽ bấm thử vào ADD. Đó, thì nó sẽ nổi ngay từ cái bề mặt trên của cái họa tiết chúng ta vừa dựng. Thì nó không được, tôi muốn dựng từ phía dưới cái nền gốc này đi lên thì tôi bấm vào Layer 2. Rồi
Sau khi tôi bấm vào Measure 2 xong thì nó sẽ dựng từ dưới này lên, từ phía dưới này đi lên trên này. Cái này thì tôi để là 10 ly, cái này tôi để 12 ly. Thì cái 12 ly nó trội lên thì nó nhô lên khoảng chừng 2 ly hoặc 3 ly. Đó. Cái hạt, cái địa hình elip nó sẽ lên khoảng chừng 2 đến 3 ly. Rồi tiếp tục tôi sẽ dựng tiếp cái khung trong này. Tôi cũng chọn cái phần cung tròn này. Tôi để là không giới hạn, nãy là tôi để là giới hạn ở cái mặt trên cao. Đây là không giới hạn mặt trên cao, cân bằng độ cao. Rồi chỉ theo cái vector thôi, là không giới hạn. Tôi bỏ tròn nhiều hơn, tôi để là 13. Tôi cũng dùng Measure 2 tôi dựng, nó hơi lớn. Bây giờ tôi phải cho nhỏ đi. Quay lại Endo cho là 11. Tôi cũng thấy nó hơi nó chiếm nhiều quá, tôi để 10 thôi. Đó, thì đại khái cái hình nó như vậy. Đó là chúng ta sẽ sử dụng cái phần mà ASAP Editor. Thì ở cái phần này chúng ta cũng để ý thêm một cái nữa là cái phần Structure và Measure. Tôi sẽ vẽ Structure và Measure. Tôi vẽ phần này sẽ sao. Các bạn nhớ nhé, các bạn có thể nhấn vào đây hoặc là nhấn thẳng vào cái line, nhấn chuột 2 cái và thẳng cái line màu vàng này, màu hồng này. Đó, rồi bây giờ chúng ta sẽ chọn nếu chúng ta chọn search thì nó lọt xuống dưới ha. Này, nó lọt xuống dưới. Rồi nếu chúng ta chọn nếu chúng ta gọi chọn Measure Round thì chúng ta sẽ kéo cái này xuống. Rồi, chúng ta chọn Measure Round. Đó, như này. Trong cái trường hợp mà chúng ta muốn vẽ cái này nó thành một cái giống như là một cái miệng của cái muỗng, cái dĩa, cái lòng giống như một cái dĩa, cái đĩa,
thì chúng ta kéo cái này sâu xuống, cho cái này cao lên. Đó, dựng cái độ cao nó cao lên, chúng ta vẫn bấm vào Megi 2. Nó sẽ tạo giống như cái dĩa hoặc là cái lá, chúng ta tạo lá, tạo người gì đó. Đó, như vậy. Sau khi tôi đã hướng dẫn các bạn cái phần ADD, cái phần Mega 2, cái phần sắc chắc và cái phần Mega Lao, thì còn cái phần mà Zero và cái Zero Z thì tôi sẽ mở một cái ví dụ để tôi hướng dẫn các bạn. Ví dụ trên cái tranh họa tiết cửu ngư đồ này, tôi sẽ xóa một phần nào đó để tôi cho nêm cái chữ cửu ngư đồ vô cái bức tranh này. Thì ở cái phần này thì các bạn chú ý là cái phần này nó giống như cái phần mà vẽ thiết kế trong một số cái phần mềm này, top right left. Đó, cái phần này mình làm trước này, phần như chiều ngang này, phần 3D này. Đó, nó tựa như của Zillow rồi đó. Thì tôi sẽ vẽ một cái đường line, tôi bao quanh một phần nào mà tôi cần xóa bỏ. Rồi. Thì phần này các bạn mở cái Sharp Editor lên. Thì phần này thì chúng ta, nếu như chúng ta bấm vào Zero Z thì nó sẽ xóa toàn bộ cái phần ngoài của cái line màu hồng này. Này, tôi sẽ bấm click vào toàn bộ phía ngoài mất hết. Còn cái phần mà Zero thì nó sẽ xóa toàn bộ cái phần nằm trong của cái đường line màu hồng này. Sau đó chúng ta bấm crop để thoát ra. Rồi, sau đó thì chúng ta nêm chữ vô, thêm cái phần chữ vô. Là cái viết đi, cửu ngư enter đầu. Rồi chúng ta sẽ bôi lên, chúng ta cho nó rộng ra chút xíu. Rồi làm việc. Đó, sau khi nó dựng cái hình như vậy, chúng ta sẽ chuyển sang phần 3D. Chúng ta chuyển sang phần 3D, chúng ta sẽ căn cái chữ cho nằm cho nó phù hợp. Ở phần này nếu mà chúng ta muốn mà chữ thư pháp thì chúng ta sẽ tải cái phần mà phông chữ thư pháp lên. Khi chúng ta có cái phông chữ thư pháp thì chúng ta chọn đây, bạn sẽ tìm cái phông chữ thư pháp để chúng ta bôi đen cái gì, bôi đen cái chữ này đi, rồi chúng ta sẽ chọn chữ thư pháp. Thì nó có thư pháp 1, thư pháp 2, thư pháp 3 gì đó, thì chúng ta chuyển ra thành cái chữ thư pháp. Rồi sau đó thì chúng ta
dựng cái chữ lên thôi. Cái chữ này, cái phần dựng này thì tôi cũng giới thiệu với các bạn rồi. Như vậy là xong. Ở cái phần này chủ yếu là tôi hướng dẫn các bạn cái phần mà xóa của cái phần mà Zalo và Zalo Z. Rồi, cảm ơn các bạn. Chào các bạn, hẹn gặp lại ở bài sau.